Này á, thì chúng ta sẽ cắt may chân váy công sở nữ dựa trên cái mẫu rập cơ bản mà hôm trước chúng ta ở bài trước chúng ta đã cắt nha. Thì đầu tiên vải ở thân trước thì chúng ta sẽ gấp đôi ở đây này. Đó, gấp đôi cái phần này lại, đây là vải gấp đôi. Sau đó chúng ta sáng cái phần rập lên. Đấy, chúng ta sử dụng phấn, chúng ta sáng từ cái phần hà mông này lên lưng này, rồi cả phần lưng nha, đánh dấu những cái điểm bén này. Tại vì đây là cái mẫu váy mà mình làm lưng cao, cho nên là mình sẽ may lưng bằng với cái rập góc luôn. Còn nếu mà các bạn muốn lưng thấp hơn thì các bạn có thể trừ bớt xuống nhá. Đây, các bạn có thể trừ bớt xuống, thì xuống bao nhiêu thì tùy vào cái sở thích của mình thôi. Rồi tiếp theo đến cái phần ngang mông. Sau đó chúng ta sẽ tính cái độ dài mà chúng ta mong muốn. Tại vì cái rập gốc thì độ dài chỉ đến gối thôi, cho nên là ở cái váy này thì mình muốn là dài 70, cho nên là mình sẽ đo xuống ở đây là dài 70 này. Cái phần chúng ta điểm 14 cm ngang gối này chúng ta sẽ hạ xuống 14 cm. Chúng ta cộng thêm thì cái này cộng thêm tầm khoảng 5 đến 6 cm, thì tùy vào cái độ xòe mà mọi người mong muốn nhé. Ví dụ như bình thường á, thì mình sẽ cộng thêm tầm khoảng 5 cm là ok, là có một cái độ để mà mình cử động, mình đi lại cho được cho dễ. Thì ở ngoài này là mình đã cộng 5 cm và mình đã nối nó lên như thế này. Đó. Lưu ý một điều là ở cái phần mà cái bén này thì mình sẽ biến đổi, nó sẽ ngắn hơn so với cái bén mà ở rập, có nghĩa là cái đường hạ bén, thay vì ở cái phần ngang mông này thì mình sẽ lên tầm khoảng 6 cm 7 cm, thì mình sẽ lên nó nằm ở đây, thì mình sẽ sáng nó về đây, sáng nó qua vải nó nằm ở đấy thôi nhá. Rồi mình nối những cái điểm này lại với nhau. Vậy là chúng ta đã có chúng ta đã cắt xong cái phần thân trước. Về cái đường máy thì các bạn chỉ cần cắt như bình thường. Ví dụ như lưng thì chúng ta là chừa 1 cm, còn hai bên hông đường máy thì chúng ta sẽ chừa là 2 cm nha. Ở bên này là 2 cm này. Đó. Dưới lái thì nếu các bạn mà muốn làm lái to một xíu cho nó đẹp á, thì lái các bạn chừa khoảng 4 cm. Cái phần lái này là chúng ta chưa 4 cm. Đây. Thì như vậy là chúng ta đã cắt xong rập thân trước rồi nha. Bây giờ là cắt rập thân sau, thì chúng ta cũng gấp đôi vải lại như thế này, và chúng ta sẽ chừa một cái đường là 4 cm. Đây, ở cái đường biếng này các bạn chừa cho mình 4 cm. Thì mình sẽ giải thích là vì sao mà chừa 4 cm này nhá. Đây, vải mình gấp đôi ở đây và mình đi vào 4 cm, mình kẻ một cái đường thẳng như thế này. Đây, sau khi các bạn đã kéo thẳng thì chúng ta sẽ kẻ cái đường lưng, kẻ đường vuông góc để làm đường lưng nha. Và chúng ta sẽ đo chiều dài. Chiều dài là 70 cm. Thì ở cái đường 4 cm này á, các bạn biết nó làm gì không? Thì mà khi chúng ta để rập vào nhá. Đây, thì ở đây sẽ là mình sẽ trá dây kéo chìm ở phía sau, và dưới này thì mình sẽ làm sẽ ta để dễ di chuyển nha. Thì cái đường lưng này mình sẽ để trùng với cái đường mình vừa kẻ. Đấy, đó, nó cao lên, đoạn này nó cao lên 1 cm này, đoạn này nó vào 2 cm này. Đó, sau đó chúng ta sẽ ốp theo rập, vẽ theo rập. Đó. Thì đấy chính là cái đường mà lát nữa chúng ta sẽ là đường máy của chúng ta. Đó. Phần hông tương tự. Rồi, riêng phần dưới này thì chúng ta cũng cộng thêm 5 phân giống như thân trước nha.
14 cộng 5 là 19. 19 này. Đó, đây là 19. Sau đó chúng ta nối từ cái điểm ngang mông này xuống. Rồi, đến chúng ta sang luôn cả cái đường bên này. Đó. Thì đấy chính là rập thân sau nhà mình nhá. Rồi, cắt thì chúng ta cũng cắt tương tự. Trên này là cắt 1 cm. Riêng cái đoạn dưới này là mình sẽ cắt đường may nó sẽ lớn hơn. Đường may ở đây sẽ là 2 cm này. Hoặc là các bạn có thể cắt luôn là 4 cm, to từ trên này xuống luôn. Lát nữa thì mình sẽ bỏ dây kéo ở đây này và mình sẽ xẻ ở đây luôn nhá. Đường xẻ cao thì em để tầm khoảng 25 cm. Đây. Thì lát nữa em sẽ xẻ nó đến đây. Thì 25 cm là hơi cao nha, mình có thể để là 20 thôi. Thì đây chính là cái đường xẻ nha. Còn dây kéo thì nó sẽ đến tầm khoảng đây, ngay cái điểm ngang mông này. Thì trên này là dây kéo này, dưới này là xẻ này. Đó, để cho nhà mình dễ hình dung. Bây giờ mình cắt thì mình cũng cắt tương tự. Ở lưng thì chúng ta nhớ là cắt cái đường ở trên lưng này này, là cắt đường may 1 cm. Ở bên hông thì cắt đường may 2 cm giống như thân trước. Ở phần lai thì mình để là 4 cm. Và bên này là mình cũng cắt 4 cm. Đấy, mình cũng cắt đôi ra luôn. Rồi. Bây giờ chúng ta sẽ sang đường phấn nhá. Đây, chúng ta sẽ sang cho cái cho thân sau. Cái đường may nó cũng như vậy. Đó, một. Bên này cũng tương tự. Đây, sử dụng sang nó ra sau này này. Sang luôn cả cái đường chít này. Đó. Rồi, vậy là chúng ta đã có rập thân sau rồi nhá. Sang luôn cái đường dây kéo này. Và cái đường để mình xẻ tà. Rồi, vậy là mình đã có rập thân sau. Thì rập thân sau sẽ là 2 mảnh rơi nhau như thế này. Bây giờ là mình sẽ cắt keo cho cái phần lưng nha. Mình cắt phần lưng luôn. Thì chúng ta sẽ vẽ trên keo. Thì đầu tiên là chúng ta kẻ một cái đường thẳng này. Cái lưng của chúng ta là 64 thì chia 2 ra là 32. Đây, 32 nha. Thì ở đây sẽ là cái phần trung điểm là 16 này. Đây, 32. Các bạn đây. Đấy sẽ là cái phần lưng và chúng ta sẽ cộng hai bên thêm 2 cm nữa. Đây. Rồi, là hai cái điểm này đây. Chúng ta sẽ kẻ vuông góc này lên. Rồi, mỗi cái phần này thì chúng ta lên là 1 cm. Rồi. Sau khi lên 1 cm thì cái phần trên này chúng ta sẽ lên 4 cm nữa.
Rồi, tổng cộng là 5 cm nha. Đây, từ đây lên là 5 cm. Rồi tại cái điểm trung điểm này chúng ta lên 4 cm. Này. Bên này thì từ dưới này sẽ là lên 5. Cái khoảng cách này ở đây là 4 nhá. Thì từ dưới chân này lên sẽ là 5. Đây. Sau đó chúng ta sử dụng thước cong để nối những cái phần này lại nhé. Cong nhẹ thôi. Đây, cái điểm 1 cm lên 1 cm để tạo độ cong đó. Đây. Tương tự bên này cũng vậy nha. Rồi, bên này cũng tương tự. Thì cái phần lưng chúng ta sẽ cong như thế này. Thì các bạn sẽ cắt cho mình là chừa 1 cm xung quanh. Chừa 1 cm làm đường may nhé. Lát nữa mình sẽ mình sẽ ép kéo vào vải và mình sẽ may trên cái đường kéo này luôn. Tại vì cái kéo này nó mỏng á. Rồi. Đây là một cái tương tự ở phần khác thì chúng ta cũng ở thân sau thì chúng ta cũng làm thêm một cái nữa nha. Rồi. Và các bạn có nhớ là ở thân sau thì chúng ta có cắt đôi thân sau để bỏ dây kéo nhá. Thì ở cái phần kéo này chúng ta cũng cắt đôi vậy đó. Đây. Chúng ta sẽ cắt đôi. Và định dấu hai cái này là hai cái mà nó nối lại với nhau này, kéo nhầm á. Đó. Thì bây giờ các bạn sẽ ủi kéo vào vải luôn nhá. Thì ở video tiếp theo chúng ta sẽ hướng dẫn cách ráp cây chân váy này. Hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo nhé.